Với những anh em nào đã từng quen thuộc với những tựa game bắn súng, ví dụ như đột kích, CSGO, thì ngày hôm nay với series game review của Arsenal, Henry sẽ giới thiệu cho các anh em một con game mới. Anh em có thể hoàn toàn chơi bắn súng kiếm được tiền luôn. Và đó chính là con game EV.io. Let's go! Here we go. EV.io là một tựa game blockchain FPS được xây dựng trên nền tảng Solana và được phát triển bởi nhà phát hành Addiction Game. Nói một cách đơn giản dễ hiểu hơn thì đây là một con game bắn súng góc nhìn thứ nhất, rất là quen thuộc với những người đã từng chơi những tựa game bắn súng như là đột kích, CSGO, vân vân. Và có một điều đặc biệt là đây là một con game có thể giúp các bạn earning được, tại vì liên quan tới blockchain mà các bạn, là nó phải earning thôi, là nó phải kiếm được tiền thôi. Ok chưa? Thì ngoài những cái tính năng rất là cơ bản của những tựa game bắn súng, ví dụ như là các bạn có những cái bom, lựu đạn, các loại súng trường, các loại súng gần, các loại súng ngắm, kiếm, dao, vân vân, thì một số tính năng mới mà tựa game này có thể có mà những người chơi mà đã từng chơi game có thể thấy một điều gì đó nó khác biệt một chút. Ví dụ như là những tính năng ví dụ như dịch chuyển tức thời nè, hay là triple jump nhảy một lúc 3 lần, vân vân. Và tin vui cho các bạn hiện tại đang muốn chơi tựa game này, đó chính là nó đang là free to play. Không những free to play mà nó còn được chơi hoàn toàn trên trình duyệt web. Các bạn không cần phải tải bất cứ một cái gì về máy của mình cả. Các bạn chỉ việc vào website, đăng ký tài khoản, và các bạn nếu như đã trải nghiệm xong, các bạn đã chơi game ok mượt mà rồi, muốn kiếm tiền rồi, thì rất là đơn giản. Tạo cho mình những cái ví dụ như tiền mã hóa, như là ví MetaMask chẳng hạn, các bạn kết nối vào với tài khoản của mình, rồi sau đó các bạn có một cái điều kiện tối thiểu là sở hữu cho mình một NFT. Thật ra các bạn không có NFT của game, bạn chơi game vẫn được, chả vấn đề gì cả, nhưng mà muốn đặt cái vấn đề earning thì các bạn phải có được một cái NFT để vào trong game thì các bạn có thể earning được nhé. Và đó là tất cả những gì về tổng quan về con game EV.io. Về gameplay của EV.io thì nó không quá khác biệt so với các tựa game bắn súng FPS khác đang có trên thị trường, và các bạn có thể chơi solo một mình cũng được, các bạn có thể chơi với những chế độ có đồng đội, có bạn bè mình chơi chung cũng được, không có vấn đề gì cả. Và có thêm một điều đặc biệt là trong tựa game này thì các bạn có thể nâng cấp không chỉ là các loại súng mà các bạn có thể nâng cấp nhân vật của mình nữa. Và khi mà các bạn nâng cấp được nhân vật của mình lên thì các bạn sẽ có điểm cộng vào những cái kỹ năng, ví dụ như các bạn có thể sẽ di chuyển nhanh hơn, hoặc là các bạn có thể sẽ nạp đạn tốt hơn, vân vân. Và trong thời điểm hiện tại thì EV.io đang cung cấp cho người chơi 6 chế độ chơi như sau. Deathmatch. Với chế độ này thì các bạn sẽ phải đối mặt với 8 người chơi khác trong cùng một bản đồ và cố gắng loại bỏ được càng nhiều đối thủ càng tốt. Khi các bạn bị bắn hạ thì các bạn sẽ được hồi sinh và tiếp tục chiến đấu. Kết quả sẽ được tính cho người chơi nào giết được nhiều mạng nhất vào cuối trò chơi thì đó sẽ là người giành chiến thắng. Tiếp theo là Team Deathmatch. Cách tính điểm và mục tiêu cũng tương tự như là Deathmatch, nhưng mà các bạn sẽ được chia thành nhóm với 4 người và xuất hiện ngẫu nhiên ở trên bản đồ. Số kill của mỗi thành viên trong đội sẽ được cộng dồn, và đội nào có điểm số giết cao nhất cuối game sẽ là người giành chiến thắng. Tiếp theo là Sniper Shotgun. Cách chơi và cách tính điểm cũng tương tự như là Deathmatch, nhưng mà toàn bộ súng ở trong chế độ này các bạn chỉ được sử dụng hai loại, đó là một là súng ngắm, hai là súng shotgun, súng bắn gần. Và các bạn vẫn có thể sử dụng thêm các công cụ hỗ trợ khác như là bom, dao, vân vân, đều được hết. Tiếp theo là Battle Royale. Nghe tên chế độ này thôi là chắc hẳn anh em đã biết nó là thể loại gì rồi đúng không? Cách chơi của nó cũng sẽ khá là giống với lại PUBG. Tức là khi mà mới vào game thì anh em sẽ được chọn một vị trí để mình nhảy dù xuống. Sau đó trong nguyên một game sẽ đi thu thập súng, giáp và các công cụ hỗ trợ, và cố gắng chiến đấu làm sao để trở thành người sống sót cuối cùng để giành chiến thắng của game này. Tất nhiên trong tựa game này, trong chế độ này cũng sẽ có những vòng bo rất là quen thuộc để cho anh em chiến đấu với nhau. Tiếp theo là chế độ Survival. Anh em sẽ cùng với những người chơi còn lại trong game cùng nhau hợp sức để chiến đấu chống lại lũ zombie và người máy. Nếu mà những anh em nào ở đây đang là fan của thể loại game đột kích thì sẽ rất là quen thuộc với cái chế độ này. Cuối cùng là Capture the Flag. Đây là một chế độ khá là vui khi mà anh em chơi cùng với nhau ha. Hiểu một cách ngắn gọn thì đây sẽ là chơi theo kiểu cướp cờ. Mỗi bên sẽ có một lá cờ và nhiệm vụ của các bạn là phải chiếm được cờ của team địch, đồng thời bảo vệ được cờ của team mình. Nó cũng khá giống với chế độ cướp cờ hay là chế độ đặt bom ở trong những thể loại game khác đó anh em. Trong quá trình anh em chơi, anh em tiêu diệt cái mục tiêu hay là anh em giành chiến thắng cái trận đấu thì
cái phần thưởng anh em nhận được sẽ là token E, và đây là một cái token anh em hoàn toàn hay giao dịch được. Tuy nhiên như đã nói ở đầu video, khi mà anh em muốn đặt vấn đề earning, anh em muốn kiếm tiền rồi, thì có một cái yêu cầu là anh em phải sở hữu cho mình những cái nhân vật NFT ở trong tài khoản của mình. Thì sử dụng những nhân vật đó anh em chơi thì mới có khả năng kiếm được tiền nha. Chứ còn mà chơi free to play như vậy là không có kiếm được tiền đâu. Nhớ kỹ, free to play chứ không phải là free to earn nha anh em. Ok, và thì làm sao để có được những NFT? Trong game có những loại NFT nào? Chúng ta sẽ cùng nhau bước vào phần tiếp theo của video. Hiện tại nguồn cung NFT có sẵn của trò chơi này sẽ bao gồm 1.400 NFT vũ khí và 2.400 NFT nhân vật. Các bạn có thể mua những NFT này ở trên những nền tảng như Fractal, Magic Eden hay là OpenSea. Sức mạnh của NFT nó khác với là độ hiếm của NFT nha anh em. Lưu ý anh em kỹ cái phần này. Thì sức mạnh của NFT nó sẽ được trải dài từ 0 cho đến 100. Và sức mạnh này thì anh em có thể có được bằng cách là tham gia vào các trận đấu ở trong game, tham gia làm nhiệm vụ hàng ngày, đấu clan hay là giành chiến thắng ở trong chế độ xếp hạng, vân vân và vân vân. Còn về cái mức độ hiếm của NFT thì anh em sở hữu NFT càng hiếm, sức mạnh càng cao thì anh em sẽ càng kiếm được nhiều token Solana hơn khi mà giành chiến thắng ở trong các chế độ chơi của game. Về nhân vật sẽ có các nhóm nhân vật như sau: Primus, Elite, Heroes, Invader, Ronin, Sinister, HA và Outlander. Đồ hiếm của các nhân vật sẽ có là Common, Epic, Rare và Legendary. Còn về vũ khí thì sẽ có 4 kiểu vũ khí cho người chơi lựa chọn. Đầu tiên là Hand Rifle, là những cái loại súng trường cầm tay, sát thương và tầm bắn cũng như là tốc độ sẽ ở trung bình. Tiếp theo là Automatic Rifle, đây là súng trường tự động, tốc độ bắn nhanh nhưng mà sát thương lại thấp. Tiếp theo là Laser Rifle, đây là súng trường laser, tốc độ bắn rất là thấp nhưng mà sát thương rất cao. Và cuối cùng là Burn Rifle. Các nhóm vũ khí sẽ bao gồm Primus, Elite, Outlander, Invader, HA, Sinister, Ninja, Ronin và Non. Độ hiếm của vũ khí cũng sẽ gồm 4 cấp độ là Common, Epic, Rare và Legendary. Còn về những người chơi theo hệ cận chiến, thích xài dao, thích xài mã tấu đâm sọc thì trong game cũng sẽ có sẵn những thể loại này cho anh em luôn. Và ngoài ra anh em vẫn có thể sử dụng những cái loại công cụ hỗ trợ khác, ví dụ như là bom, bẫy mìn, bom choáng, bom khói vẫn có rất là đầy đủ cho anh em. Và anh em còn có thể tùy chỉnh những cái giao diện ở trong trò chơi để phù hợp với lại cái thao tác tay, cái sự di chuyển chuột của mình nữa. Và thêm một điều đặc biệt nữa là ở trong các map của ev.io anh em vẫn hoàn toàn có thể lụm được những khẩu súng đặc biệt ở trên bản đồ để có thể gia tăng hỏa lực cho cá nhân mình cũng như là team của mình. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau nói về tokenomics của ev.io. Thì thông thường cái con game này khi mà anh em giành chiến thắng thì anh em sẽ được thưởng một cái token của game gọi là token E, rất ngắn gọn, đơn giản, có một chữ E mà thôi. Và một trận thắng thì cho anh em trung bình từ 1 cho đến 5 E. Và thêm những phần thưởng phụ nữa thì trung bình đâu đó dao động anh em sẽ có được khoảng 10 E cho một trận thắng. Và anh em hãy sử dụng E này để đổi được Solana. Tuy nhiên một lưu ý rất quan trọng, nhắc lại lần thứ 3 là anh em cần phải có sở hữu cho mình những cái NFT thì mới có thể kiếm được E và chuyển đổi từ E sang Solana được. Và cái tỷ lệ cũng như là cái giá mà đổi giữa E sang Solana nó sẽ phụ thuộc dựa vào số lượng nhà tài trợ đang hỗ trợ cho game cũng như là tỷ giá của Solana ở trên thị trường. Tổng cung của E là vô hạn và nó được quyết định một phần bởi số lượng các nhà tài trợ. Những nhà tài trợ này họ sẽ đặt quảng cáo ở trong trò chơi và trả phí cho những quảng cáo đó. Tổng ngân sách của cái phần quảng cáo đó sẽ được dùng để làm phần thưởng để phân phối những người chơi đang sở hữu NFT. Chính vì vậy cho nên là game càng được nhiều người chơi, game càng có nhiều nhà tài trợ, họ chi tiền càng nhiều cho quảng cáo thì cũng sẽ tăng tiềm năng kiếm tiền của những người chơi ev.io lên càng nhiều. Có thể nói thì nền kinh tế của ev.io khá là độc đáo so với các tựa game blockchain khác. Thay vì các bạn sẽ tập trung vào người chơi mới để tìm kiếm được những cái nguồn lực từ đó, đúng không? Thì ev.io sẽ tập trung vào các nhà tài trợ, các đối tác của họ để tạo ra giá trị, từ đó đem lại nguồn thu nhập cho người chơi. Cách làm này nó rất là thú vị, nó rất là mới lạ, tuy nhiên nó cũng mang lại một cái rủi ro khá là lớn. Đó là gì? Đó là khi mà dự án này có ít nhà tài trợ, có ít người đặt quảng cáo ở trong game thì sẽ dẫn đến một câu chuyện là phần trả thưởng ở trong game sẽ ít. Mà khi được trả thưởng cho game ít thì các người chơi có thể sẽ dễ nản. Thay vì chơi ev.io họ sẽ chơi những tựa game khác, đúng không ạ? Tuy nhiên chúng ta phải quay đầu và nhìn lại thì cái nhà phát hành của tựa game ev.io này là Addition Game.
họ là một đơn vị, một công ty đã có hơn 20 năm trong lĩnh vực quảng cáo trong game. Có nghĩa là họ kinh doanh, họ kiếm tiền từ những quảng cáo ở trong game từ trước đến nay rồi, cho nên là họ đã biết hết những insight, họ biết hết những câu chuyện, không chỉ có những cái mối quan hệ mà họ đã có những hợp đồng với những đối tác từ lâu làm việc ở trong cái việc mà trả quảng cáo trong game rồi. Cho nên khi họ ra mắt game này, họ đã có sẵn một cái nền rất là tốt. Bây giờ họ sẽ tạo điều kiện để mà người chơi có thể chi phí thấp nhất, có thể chơi một cách thoải mái, và họ sẽ cố gắng có được những cái hợp đồng quảng cáo để người chơi có được nhiều tiền nhất có thể. Và ngay từ giai đoạn này thì EV.io đang nhận được sự tài trợ đến từ những nhà tài trợ chính như là DAO, các dự án NFT và một số sàn tiền mã hóa. Về những nhà đầu tư và đối tác của EV.io trong thời điểm hiện tại, có thể kể đến những cái tên như là Luminosity Gaming. Trong đó, Luminosity.gaming là một thương hiệu lâu đời ở trong lĩnh vực thể thao điện tử. Họ có cho mình các đội tuyển chuyên nghiệp thi đấu ở những bộ môn như Call of Duty, Overwatch và một số các bộ môn khác. EV.io cũng hợp tác với YA, Husay Crazy Game, Miniclip, IOGame.space và Snowkido. Ngoài ra, trò chơi đã được hỗ trợ và tài trợ rất nhiều bởi Fractal.is, hiện là marketplace chính để mua và bán các NFT của EV.io. Về cộng đồng của EV.io thì mặc dù đây là một tựa game đã phát triển trong khoảng 4 năm rồi, nhưng mà cộng đồng của EV.io vẫn đang khá là nhỏ khi chỉ có 9.200 lượt theo dõi trên Twitter và 11.200 thành viên ở trong kênh Discord. Cái Discord của họ được tổ chức một cách khá là chỉnh chu, rất là ngăn nắp và lề lối. Tuy nhiên thì những cuộc trao đổi trong đó vẫn chưa được sôi động, chưa được nhiệt tình lắm. Đa số những chủ đề đang được trao đổi ở trong đó là những thành viên mới hỏi thêm những thông tin về dự án mà thôi. Tuy nhiên, có một điểm cộng dành cho đội ngũ của EV.io là họ rất thường xuyên cập nhật những tính năng, những cái lộ trình của dự án ở trong đó, trong Discord, và thường xuyên tổ chức những cái hoạt động như giveaway, vân vân. Và những hoạt động này đang được cộng đồng của EV.io support từ xưa đến nay. Và có một thông tin rất là thú vị dành cho tất cả các bạn, đó là chỉ trong khoảng 20 ngày nữa thôi thì sẽ có một cái sự kiện được collab rất là hoành tráng, rất là thú vị, và đó chính là EV.io sẽ tổ chức một giải đấu mang tên What Me Wednesday. Ở trên Fractal với phần thưởng là skin nhân vật độc quyền Fractal collab với lại EV.io và NFT Fractal. Giải đấu sẽ được diễn ra từ 11 giờ tối giờ UTC thứ Tư hàng tuần, bắt đầu từ ngày 9 tháng 11 sắp tới đây. Và để tham gia được giải đấu What Me Wednesday hàng tuần này thì các bạn cần phải sở hữu cho mình hai điều kiện. Đầu tiên là các bạn cần phải có một tài khoản EV.io được liên kết với Free Fractal. Lưu ý là Free Fractal nha, không phải là ví khác nha. Và cái thứ hai là các bạn cần phải hold ở trong đó một NFT vũ khí hoặc một NFT nhân vật ở trong ví Fractal luôn. Tóm lại thì đội ngũ phát hành của EV.io đã và đang làm rất là tốt công việc của mình, là phát triển một tựa game thú vị và hấp dẫn, dễ dàng truy cập cho tất cả những người chơi. Hơn thế nữa, họ đã rút được khá là nhiều kinh nghiệm từ các dự án web 3 đi trước, rằng họ không tập trung vào cái việc doanh số bán NFT hay là doanh số bán token của họ. Thì đây cũng là một điều khá là mới mẻ trong thị trường game blockchain trong khoảng thời gian gần đây. Và đội ngũ phát triển của EV.io tin rằng việc tạo ra được một tựa game hấp dẫn, dễ dàng cho người chơi truy cập, tham gia dù là đó là trình duyệt web sẽ là một điều khác biệt của họ so với những dự án NFT khác. Còn các bạn thì sao? Các bạn thấy EV.io là một tựa game như thế nào? Đây có phải là tựa game blockchain mà các bạn tìm kiếm bấy lâu nay không? Các game thủ bắn súng? Các bạn hãy comment ở bên dưới video để cho Henry biết được những suy nghĩ của các bạn nhé. Và xin lưu ý thêm một điều nữa, rằng tất cả những thông tin Henry cung cấp cho các bạn trong video này là những thông tin mang tính chất tham khảo, bổ sung kiến thức. Đây không phải là những lời khuyên đầu tư. Các bạn hoàn toàn có thể vào EV.io, các bạn có thể chơi game, trải nghiệm một cách hoàn toàn miễn phí. Nếu mà các bạn cảm thấy yêu thích, các bạn thấy phù hợp, các bạn cảm thấy mình master và có thể kiếm được tiền từ game này, thì lúc đó hẳn suy nghĩ đến cái việc là sẽ bỏ tiền ra chơi hay không. Còn những thông tin Henry cung cấp ở đây mang tính chất tham khảo thôi các bạn nha. Đừng quên nhấn nút like và subscribe kênh YouTube của Anthony ở bên dưới để có thể đón chờ thêm nhiều thông tin thú vị hơn về thị trường GameFi. Còn video đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.